Chị tôi trời sinh đã quyến rũ, loại người không thể sống thiếu đàn ông. Mẹ tôi cũng nhiệt tình tìm đàn ông cho chị ấy, chưa bao giờ thấy mệt. Nhưng chỉ có tôi biết rằng đây nào phải là bẩm sinh quyến rũ. Rõ ràng là do tính cách của rắn mà ra. Chị tôi thường xuyên mặc đồ mát mẻ trên giường, để những người đàn ông khác nhau đến nhà chơi. Sau mỗi lần như vậy, mẹ tôi sẽ đưa cho chị ấy một bát canh màu trắng đục. Chị tôi xúc động nói với mẹ, mẹ đối xử với con thật tốt. Mẹ tôi cười nhân từ, mẹ là mẹ con. Không đối tốt với con thì với ai tốt. Tôi từng nghĩ rằng mẹ tôi thực lòng thương chị tôi. Cho đến ngày đó, tôi nghe thấy mẹ nói chuyện với bác trưởng thôn. Bồi dưỡng thế nào rồi? Mỗi ngày có vài chục người đàn ông tới nuôi dưỡng, da rẻ mịn màng thì chắc chắn không chê vào đâu được. Tôi giật mình. Bà ấy nói vậy là có ý gì? Tôi nín thở, nhìn qua khe cửa thấy bác trưởng thôn, gật đầu hài lòng. Sắp đến lúc rồi. Được nuôi dưỡng như vậy lâu rồi, cả người đều là báu vật. Ngày tốt sắp đến rồi. Sau đó hai người họ cười với nhau, nụ cười khiến tôi giận người. Ngày hôm sau, khi tôi mang cơm cho chị đang co quắp trong chăn, di chuyển chậm chạp. Chị hỏi tôi với gương mặt ửng đỏ, đàn ông đâu? Sao hôm nay đàn ông vẫn chưa tới? Tôi ngập ngừng một lúc, cuối cùng không kiềm được mà nói, chị đừng tìm đàn ông nữa. Cứ như vậy chị sẽ chết mất. Chị nghe xong nổi giận đùng đùng, đồ vô dụng. Khi nào tới lượt mày lên tiếng? Mẹ nói đúng, lúc đó đáng lẽ phải dìm mày chết trong ruộng phân. Trước con giận dữ của chị, tôi không làm gì được, cắn răng nói, em sẽ đi nói mẹ tìm đàn ông cho chị, đến nhà mình chơi. Hừ, như vậy còn đỡ hơn. Sau đó, tôi kể chuyện chị giận dữ cho mẹ nghe. Khi nghe nói là vì đàn ông, mẹ hừ lạnh một tiếng, mắng một câu, đúng là đồ vô dụng, không ra gì cả. Sau đó, mẹ thở dài nói, trước đây vì một số lý do bất đắc dĩ, mẹ không thể gần gũi con, nhưng sắp xong rồi. Sau này chúng ta sẽ có cuộc sống tốt hơn. Sắp xong rồi. Tôi cúi đầu, nhếch miệng cười. Sắp xong rồi có nghĩa là chờ chị chết phải không? Thật mong ngày đó đến sớm. Buổi chiều khi tôi đang cắt cỏ heo ngoài đồng, có người bịt miệng tôi, kéo mạnh tôi qua một bên. Tôi nhìn kỹ, thì ra là bà ba. Bà ba là người duy nhất trong làng tốt với tôi. Bà lo lắng hỏi tôi, con ơi, chị con có phải sắp được nuôi dưỡng hoàn chỉnh rồi không? Tôi ngạc nhiên nhìn bà. Chẳng lẽ bà cũng biết? Bà ba thở dài nói, chuyện nhà con ấy, người hiểu chút đạo lý đều biết cả. Con ơi, giết người, lột da vốn là chuyện mất nhân tính. Chưa kể, bà ba nhìn trước ngó sau, nói tiếp, chưa kể, chị con cũng không phải là người. Con nghe lời bà đi. Khi gia đình con tiễn chị con đi, tuyệt đối đừng giúp họ. Và khi chị con hấp hối, đừng để chị ấy nhìn thấy con. Chị con không phải là người. Y ba là gì? Bà ba hoảng sợ nói, cháu gái, đừng hỏi nhiều nữa. Muốn sống thì nghe lời bà, đừng tin ai cả. Trước khi tôi kịp mở miệng, bà ba đã vội vã rời đi. Khi tôi về đến nhà, trời đã tối đen hoàn toàn. Tôi thấy một đám đàn ông xếp hàng trong sân nhà, lầm bầm nói, đêm cuối cùng rồi, thật không nỡ rời xa cô ấy. Ai mà không nghĩ vậy chứ, vợ nhà ai được như cô ấy, xinh đẹp quá, không còn cách nào khác. Dù không nỡ cũng phải đưa đi. Cuộc sống của làng ta năm sau đều dựa vào cô ấy. Tôi đứng trong góc, cảm thấy lạnh toát trong lòng, nhưng tôi không dám nhìn lâu, vội quay lại phòng mình. Sáng sớm hôm sau, tiếng hét chói tai vang lên bên ngoài. Tôi thấy chị tôi nằm trần trụi trên giường, bị vài người đàn ông lực lưỡng giữ chặt tứ chi. Chị tôi trời sinh có vẻ quyến rũ, không thể sống mà không có đàn ông. Mẹ tôi không ngừng tìm đàn ông cho chị, chưa bao giờ thấy mệt. Nhưng chỉ có tôi biết, đó không phải là quyến rũ tự nhiên, mà là bản tính của loài rắn. Lúc này, chị tôi nằm trần trụi trên giường gỗ, nhìn mẹ tôi đầy kinh hãi, cầu cứu, mẹ, cứu con đi. Nhưng mẹ chỉ bước lên, vỗ vào mặt chị, nói, con gái ngoan, nuôi binh ngàn ngày, dùng trong một lần. Mẹ đã chăm sóc con thật tốt suốt thời gian qua, giờ là lúc con báo đáp mẹ. Nói xong, mẹ ra lệnh cho họ cắt cổ chị để lấy máu. Lúc đó, tôi chợt nhớ đến lời bà ba, cháu gái, con nhớ nhé, trước khi chị chết, tuyệt đối đừng để chị thấy con. Tôi vội né sang một bên, sợ rằng tôi sẽ là người cuối cùng chị nhìn thấy. Tôi thấy con dao trong tay người đàn ông đã giơ cao, thì đột nhiên trời đất thay đổi, toàn bộ bầu trời nhuốm màu đỏ máu. Tôi nghe thấy ông ba ngạc nhiên thì thầm, thật là hiện tượng nguyệt thực máu. Con bé này rốt cuộc có thân phận gì vậy? Hiện tượng kỳ quái chỉ xảy ra trong chốc lát. Đến khi trời sáng, tôi thấy sân nhà đã đầy rắn bò lổn nhổn. Ai nấy đều có chút hoảng hốt. Mẹ tôi run rẩy, nép sát vào ông ba hỏi, ông ba, có khi nào con bé này không thể giết được không? Ông ba mặt đầy u ám, ngón tay nhẩm tính. Qua một hồi lâu, thầy cắt mở mày ra nói, chỉ là ngẫu nhiên thôi, ngẫu nhiên thôi. Làm gì có chuyện ghê gớm như vậy, những con rắn này chỉ cần dưới một ít rượu hoàng hùng rồi đốt đi là được. Ông thầy, nhiều rắn như vậy mà cũng phải đốt hết à? Đốt chắc chắn phải đốt. Không thì những con thú này ở đây sẽ làm hỏng đi mùi vị quyến rũ của chị. Đến lúc đó giết đi thì không còn giá trị nữa. Đừng có trách tôi không nhắc nhở nhé.
Nghe thấy những con rắn này có thể ảnh hưởng đến việc kiếm tiền, mọi người không còn do dự nữa, họ từ nhà mang rượu hoàng hùng đến đổ lên đám rắn. Sau đó, họ châm lửa, đám rắn quay cuồng trong ánh lửa, kêu rên. Trong lúc đó, ông thầy cầm dao cắt cổ chị tôi. Nhà tôi gần như biến thành địa ngục trần gian. Tôi nhìn mà toàn thân đổ mồ hôi, không thể chịu đựng nổi nữa. Tôi chạy ra ngoài, vừa ra khỏi cửa thì đụng phải một người. Đó là bà Ba Xoài. Bà ấy nhìn vào sân nhà tôi qua khe cửa, mặt bà tái nhợt, rồi bà nắm lấy tay tôi và kéo về nhà bà. Đến nhà bà, tôi vừa định mở miệng thì bà Ba Xoài đã ra hiệu cho tôi im lặng. Sau đó, bà lấy ra một đống băng rôn dán kín cửa sổ trong nhà. Bà Ba thở phào nhẹ nhõm, nói, lúc nãy quay về, có thứ gì đó theo về. Cuộc trò chuyện của tôi và con, đừng để chúng nghe thấy. Giờ con có thể yên tâm mà nói. Tôi thấy chua xót, liền kể cho bà nghe những chuyện xảy ra ở nhà tôi. Bà Ba Xoài thực sự đang giận run rẩy khi mà hiện tượng máu đỏ xảy ra. Sao lại giết người như vậy? Ông già, sao ông lại làm vậy? Ông có muốn cả làng này chết không? Ông rốt cuộc muốn làm gì? Cả làng đều chết. Tôi thấy cả người mình lạnh toát, vội vàng nói, nhưng bà Ba Xoài, thầy cũng đã nói là không sao mà. Con không hiểu. Sao lại không sao được chứ? Việc này lớn rồi. Ngay sau đó, bà Ba Xoài từ trong túi lấy ra một viên ngọc bích đưa cho tôi. Con cái, giữ kỹ viên ngọc này. Viên này có thể bảo vệ mạng sống của con. Tôi đã nói với con rồi, chị con không phải người. Bây giờ, vào lúc trăng đỏ, lại bị giết chết. Chắc chắn sẽ trở về báo thù. Tôi phải ra ngoài một chuyến tìm cách giải quyết việc này. Trong thời gian tôi không có ở đây, viên ngọc này sẽ bảo vệ con. Đừng để ai nhìn thấy viên ngọc này. Và con nhớ kỹ, đừng tin tưởng bất kỳ ai. Bà Ba Xoài nhìn tôi chằm chằm, khiến tôi nổi da gà. Bà Ba Xoài, cứ yên tâm, tôi đã ghi nhớ. Về đến nhà đã là nửa đêm. Người trong sân gần như đã tản đi hết, chỉ còn vài người lẻ tẻ đang xử lý xác rắn chết. Tôi thấy trong lòng lo lắng, vội vàng chạy vào phòng. Mệt mỏi, tôi ngã lăn ra ngủ. Ngày hôm sau, tôi bị tiếng kêu thét liên hồi làm cho tỉnh dậy. Tôi vội vàng chạy ra ngoài, phát hiện ra trong sân nhà tôi đầy người. Mỗi người đều có những thứ như rắn xuất hiện trên cổ và cánh tay, nhiều ít khác nhau. Tôi vội vàng chạy về phòng, cởi quần áo, kiểm tra toàn bộ chỗ nào có thể nhìn thấy. Phát hiện không có rắn, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Tôi đã nói rồi, những con rắn này không thể giết. Các người nhất định phải vì tiền mà mở mắt. Giờ thì tốt rồi, tất cả đã gặp báo ứng. Cả đời chưa gặp chuyện nào kỳ lạ như vậy. Giờ thì bà Ba đã chết rồi. Các người nói phải làm sao? Nghe đến đây, tôi giật mình. Bà Ba đã chết thật sao? Chị tôi sinh ra đã có mị khí. Cô ấy không sống nổi nếu không có đàn ông. Mẹ tôi cũng hăng say tìm đàn ông cho cô ấy, chưa bao giờ kêu mệt. Nhưng chỉ có tôi biết, đây đâu phải là mị khí tự nhiên. Rõ ràng là do tính chất của rắn. Ngày thứ hai sau khi chị tôi bị giết, toàn bộ đàn ông trong làng đều xuất hiện những thứ như rắn. Hiện tại họ đang la hét trong sân. Bà Ba chết rồi, hãy tìm người khác. Đừng chỉ vì bà ta mà thôi, còn nhiều người khác, đã lớn cả rồi. Có gì mà phải ồn ào. Tôi đây sẽ đi vào thị trấn, tìm một thầy có tai. Ở vùng hẻo lánh này, thủ lĩnh là ông vua của làng chúng ta. Vào buổi chiều, thủ lĩnh mới trở về chậm rãi. Đằng sau còn có một thanh niên. Đây là Thạch Phương từ đường Âm Dương. Ông Thạch là người có tài năng lớn. Có ông ấy thì mọi người yên tâm. Nghe xong mọi người thở phào nhẹ nhõm. Thạch Phương quét mắt nhìn chúng tôi, nhưng càng lúc càng nhíu mày. Cuối cùng ánh mắt ông dừng lại trên tôi. Ông nhìn chằm chằm hỏi, rốt cuộc các người đã làm gì? Tại sao lại có rắn trên người? Tôi bị hỏi mà cảm thấy rùng mình. Đang định mở miệng thì bị thủ lĩnh cắt ngang. Trên đường tới đây không phải đã nói với ông rồi sao? Vào lúc trăng đỏ, chúng tôi đã giết vài ổ rắn. Không ngờ tỉnh dậy đã thành như vậy. Thật sự chỉ là giết vài ổ rắn thôi sao? Đúng mà. Có thể lừa ông không? Thạch Phương nhíu mày. Sau khi xem xét rắn trên người dân làng, thở dài một hơi. Các người đã chọc giận rắn có đạo rồi. Bây giờ mồ mả tổ tiên các người cũng bị rắn chôn đầy. Hôm nay trời đã muộn, không tiện xử lý. Ngày mai tôi sẽ dẫn các người đi đào mộ và xua rắn. Nếu đuổi được rắn thì các người cũng sẽ không sao. Còn về rắn trên người các người, trở về nhà hãy dùng cho bếp pha với nước mà rửa sạch. Cho bếp rất dương khí. Đó là khắc tinh của những thứ âm khí này. Thạch Phương đã đưa ra cách đối phó. Mọi người thở phào nhẹ nhõm, rồi lần lượt tản ra. Đúng lúc tôi cũng định rời đi, Thạch Phương bỗng nhiên nắm chặt lấy tôi. Tôi không ngạc nhiên nhìn ông. Cô bé, có phải trên người cô có thứ gì đó không? Có thứ gì cơ? Ngay lập tức tôi nghĩ đến chua, viên ngọc mà bà Ba tôi đã tặng. Tôi vừa định mở miệng nhưng bỗng nhớ đến điều chua đã nói. Đừng tin vào bất cứ ai. Tôi lập tức đổi cách nói. Không có gì đâu, tôi không có thứ gì cả. Thật không biết sống chết. Thứ trên người cô đã giúp cô chống lại oán khí của rắn. Nhìn có vẻ như đã giúp cô, nhưng đồng thời cũng hút cạn dương khí của cậu. Cô đã bị người ta coi như một cái bình mượn xác hoàn hồn. Ngốc thật đấy. Ta là bình mượn xác hoàn hồn. Tôi nhìn Thạch Phương với vẻ không thể tin nổi. Trong lòng tôi bắt đầu dao động. Nhưng đó là bà Ba, là người duy nhất đối tốt với tôi từ nhỏ đến lớn. Cuối cùng, tôi hít một hơi thật sâu, nói, ông thực sự nhìn nhầm rồi. Tôi không có bất kỳ thứ gì trên người cả. Thạch Phương thấy tôi cứng đầu, khẽ hừ một tiếng. Ông không nói thêm gì với tôi nữa, quay đầu bỏ đi. Đêm đó tôi không thể nào ngủ được. Trong đầu tôi vừa nghĩ đến bà Ba, vừa nghĩ đến những gì Thạch Phương đã nói hôm nay. Hành động gần đây của bà Ba Xoài thật sự có chút kỳ quái. Nhưng từ nhỏ bà ấy đã rất tốt với tôi. Theo lý thì không thể hại tôi.
Nhưng tôi với Thạch Phương thì không. Hắn lừa tôi cũng không có lợi gì. Trong lúc tôi đang phân vân, mẹ tôi đẩy cửa đi vào. Bà ấy có nụ cười dịu dàng trên mặt. Bà đi đến bên giường tôi. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Mẹ tôi đưa tay sờ đầu tôi. Bàn tay bà lạnh như băng, tê tái, làm tôi run rẩy toàn thân. Tiểu Hoa, con có biết xác của chị con ở đâu không? Tôi không biết ạ. Dù thế lạ, tôi không biết tại sao mẹ lại hỏi như vậy, nhưng tôi vẫn lắc đầu nói. Khi tôi trở về, thì xác của chị tôi đã không còn nữa. Không đúng, xác của chị tôi ở đâu? Người rõ ràng nhất không phải là mẹ tôi sao? Bà ấy không cần phải đến hỏi tôi. Tôi nín thở, nhìn mẹ với vẻ không thể tin nổi. Dưới ánh trăng, gương mặt bà trắng bệch, không thấy chút máu. Quan trọng nhất là bóng của bà chỉ có đầu, không có thân. Tôi nghe nói, rất nhiều anh chàng đẹp trai đang gấp gáp muốn xem, nhưng việc sản xuất hoạt hình cần thời gian. Tiểu Hoa sẽ tăng tốc độ,